buồn buồn nói chuyện buồn chơi. Gặp cậu lần nào cũng ngó mình rưng rưng. Còn làm của cậu cùng tuổi với bay, tuổi Tỵ, Tết này là 30 tròn. Rồi cậu lặng đi, trợn trạo nuốt trụm trà như vừa uống nước mắt. Đứa em họ có cái tên là mình phải ghen tị hoài, bởi cảm giác Lam là cái gì đó rất êm đềm, dịu dàng, bản lãng, mỏng manh, như lụa, như sương, như khói, chẳng phải như tên mình, thô dày, nặng nề và có vẻ thách thức. Nghĩ vậy nên đau nhói đôi lần khi thấy Lam e ạch kéo xuồng qua đập, khi Lam trầm mình dưới bến sông làm bờ kè chống lỡ. Lam lấy chồng sớm, ngày cưới mình Lam đã hai con. Hiếm hoi dịp cúng dỗ gặp nhau, giật mình khi Lam gọi mình bằng Chế, đúng theo vai vế. Chưa đến nhà Lam nhưng cảm giác đã đến rồi. Cũng lần dọc theo con sông miên man, rẽ vào mấy dòng kinh quanh co, sẽ đến một xóm nhỏ buồn buồn, với những hàng cau, bụi tre, buồn buồn. Nhà cột cẩm hơi thấp, cũng buồn buồn. Cho đến một ngày buồn buồn, Lam tìm đến cái chết. Mọi người vật ra, ngơ ngác, món nợ chưa đầy 20 triệu, cộng bà mẹ chồng hơi khó tính, cộng những mùa tôm cứ thất bát nối đuôi nhau, cộng buồn bằng cái chết. Đơn giản như một bài toán trẻ con. Lam nằm lạnh ngắt, dửng dưng. Hai đứa bé đứng ngơ ngác, nhìn những người lớn đang thương khóc, mà chẳng hiểu làm sao họ khóc. Cảm giác của mình về một cái tên dường như đã sai ngay từ đầu. Lam dường như là Lam Lũ, cơ cực, công oằn. Cả cái chết cũng là cơn bão quăng quật tả tơi những người ở lại. Diệm cũng hưởng dương 29 tuổi. Đứa bạn sung sướng từ lúc lọt lòng, nghe nói chưa bao giờ đi chân không trên đất. Học trường điểm từ hồi mẫu giáo, cấp 1, 2, 3 cũng vậy. Vào đại học cũng thuộc loại danh tiếng, xên sang. Chưa ra trường, gia đình đã thành lập một công ty kinh doanh máy văn phòng lớn, với đầy đủ nhân sự, chờ Diễm về. Công việc không chê được, người yêu cũng tuyệt, đúng chuẩn đẹp trai để thương nhớ, giàu có để lấy làm chồng. Nên hôm Diễm than buồn, mình đã bật cười. Trời ơi, Diễm mà buồn thì mình biết làm sao? Diễm cười héo hắt như người ta đơm sẵn nụ cười ở đâu đó, và Diễm lấy gắn vào môi. Một cơn buốt lạnh chạy dọc sống lưng mình. Mình đã từng cười như thế. Đúng là Diễm buồn, buồn như một căn bệnh. Không phải là buồn như mình vẫn thường rêu rao. Trời ơi, sao không ai rủ tôi đi nhậu, tôi buồn muốn chết rồi nè. Bệnh buồn là hỗn hợp của những đổ vỡ, ngơ ngác, thảng thốt, vu vơ, ngớ ngẩn, lạc lõng, mất mát, vô nghĩa, không phương hướng. Những cái buồn không nắm bắt được, mù mịt, vây bủa, không biết lối nào để thoát khỏi nó. Từ những buồn rời không tan được vì thiếu lửa, buồn kết thành băng. Diễm chọn cái chết. Đơn giản hơn cả bài toán đơn giản nhất. Cái chết chỉ là buồn cộng buồn, cộng buồn, cộng n buồn, cộng vô tận buồn. Hôm tới tiễn Diễm, mẹ Diễm không nói, chỉ nhìn mình ánh mắt nhói lên. Tại sao lại là con mình? Sao không là con bé xấu xí hom hem nhà phá phách phiền phức này? Mình muốn giận bà mà giận không xong, chỉ thương ngập lòng. Những cơn buồn đã vùi Lam, Diễm vào đất, cũng đã từng làm mình hoang hoải, điêu đứng, liêu xiêu, như đã dìm những người trẻ khác vào biển buồn, một thứ cạm bẫy mới rất đáng sợ. Ở đó, những lời động viên, an ủi, công việc, tiền bạc đều không có tác dụng. Chúng chìm liễm, ai đó buông xuôi, ai đó vịnh được vào bờ. Bến bờ là một cái gì đó tình cờ, đôi khi kết thành từ những thứ vớ vẩn. Bờ của mình là một ví dụ. Một loài cây trổ bông xanh, một cao nguyên biền biệt đá, người sống trên đá, chết trên đá,
cây cỏ mọc trên đá. Một vùng cát trắng khô cằn, những đàn bò gầy quắc mỏi mê tìm cỏ dưới cái nắng sát bỏng. Mình đã được đến những nơi ấy đâu? Mình đã trải nghiệm cảm giác làm xuôi, nỗi đau nhói khi tiễn con về nhà chồng đâu? Những nỗi đau của người đời mình chưa kịp viết, và còn quá nhiều người mình chưa được gặp, và còn nhiều cuốn sách hay, mà dạo này lại có quá nhiều sách hay, nhiều bộ phim chưa xem. Đến một ngày, đứng bên một dòng sông lạ, hay gấp lại một cuốn sách, thấy rưng rưng biết ơn chúng, có chúng nên qua bão buồn mình còn sống sót, và còn nhìn thấy màu xanh đã thẫm lại của tuổi 30. Dù con đường đi đã vắng bóng vài người quen, họ mỏi mê, họ không đi tiếp nữa, mình vẫn một mình bước tới.